Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Tam Quốc luận chiến, nơi chúng ta cùng ngồi lại để mổ xẻ những điển tích, phân tích những anh hùng và luận bàn về một thời đại hào hùng bậc nhất lịch sử Trung Hoa. Hôm nay, chúng ta sẽ không nói về một trận đánh cụ thể, mà sẽ cùng nhau bước vào một bảng phong thần đầy tranh cãi nhưng cũng vô cùng hấp dẫn. Trong dòng chảy cuồn cuộn của lịch sử, nơi thế chân vạc hình thành bằng máu và lửa, ai mới thực sự là những kẻ đứng trên đỉnh cao của sức mạnh? Dựa trên nguồn tư liệu từ Tam Quốc diễn nghĩa của La Quán Trung, đối chiếu với Tam Quốc chí của Trần Thọ và những lời bình sắc sảo của Mao Tôn Cương, chúng ta sẽ cùng phân tích thập đại mãnh tướng, 10 cánh chim đầu đàn xoay chuyển cục diện thiên hạ. Trước khi bắt đầu cuộc hành trình ngược dòng thời gian này, các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ cuộc luận chiến nào của chúng tôi nhé. 1. Lữ Bố, chiến thần vô song, bi kịch của kẻ hữu dũng vô mưu. Mở đầu danh sách này không ai khác chính là nhân trung Lữ Bố, mã trung Xích Thố. Trong thế giới Tam Quốc, Lữ Bố được xây dựng như một biểu tượng tuyệt đối về sức mạnh cơ bắp. Sức mạnh trong diễn nghĩa, một mình Lữ Bố có thể đối đầu với Tam Anh, Lưu, Quan, Trương tại Hổ Lao Quan mà không hề nao núng. Hình ảnh phương thiên họa kích vung lên, vạn người không thể lại gần đã trở thành kinh điển. Sự thật lịch sử, Trần Thọ trong Tam Quốc chí thừa nhận Lữ Bố có sức mạnh phi thường, thiện xạ và cưỡi ngựa bậc thầy, được gọi là phi tướng. Tuy nhiên, cái chết tại lầu Bạch Môn là kết cục tất yếu cho một kẻ lòng lang dạ thú, phản phúc và thiếu tầm nhìn chiến lược. Bình luận chuyên sâu, tại sao Lữ Bố mãi mãi chỉ là một chiến thần chứ không thể thành bá chủ? Mao Tôn Cương từng bình rằng Lữ Bố có cái dũng của mãnh hổ nhưng tâm tính của loài cáo. Trong một thời đại mà lòng người hướng về chính nghĩa hoặc đại cục, kẻ chỉ biết dùng sức mạnh để trục lợi cá nhân sớm muộn cũng bị bánh xe lịch sử nghiền nát. 2. Trương Phi, tiếng sấm cầu Trường Bản. Nếu Lữ Bố là sự hoa mỹ của võ nghệ, thì Trương Phi chính là hiện thân của sự uy mãnh lẫm liệt. Điểm nhấn chiến thuật, trận cầu Trường Bản không chỉ là khoe sức mạnh, việc Trương Phi cho người buộc cành cây vào đuôi ngựa chạy loạn để tạo bụi giả làm nghi binh cho Dịch Đức, cho thấy một Dịch Đức không hề đơn giản chỉ có thô lỗ. Góc nhìn đa chiều, người đời thường nhớ đến Trương Phi với vẻ ngoài râu hùm hàm én, nhưng ít ai biết rằng trong lịch sử, Trương Phi còn là một người có học vấn, giỏi vẽ tranh và viết chữ đẹp. Bi kịch của ông nằm ở chỗ kính trọng quân tử nhưng không thương xót tiểu nhân, dẫn đến việc bị chính thuộc hạ sát hại. 3. Quan Vũ, uy chấn hoa hạ, biểu tượng của nghĩa và dũng. Quan Văn Trường không chỉ là một mãnh tướng, ông là một võ thánh. Chính tích lẫy lừng, chém nhan lương, văn trảm văn xú, quá ngũ quan trảm lục tướng. Đỉnh cao nhất chính là chiến dịch Phàn Thành, dùng nước ngập 7 đạo quân của Vu Cấm, khiến Táo Tháo phải tính chuyện rời đô. Phân tích nhân vật, tại sao Quan Vũ lại thất bại ở Kinh Châu? Đó là vì sự kiêu ngạo, ngạo mạn. Mao Tôn Cương cho rằng cái chết của Quan Vũ là để bảo toàn cái nghĩa tuyệt đối. Khi sức mạnh đạt đến đỉnh cao, sự chủ quan chính là con dao hai lưỡi. Các bạn đang theo dõi phân tích về những mãnh tướng hàng đầu. Liệu bạn có đồng tình với thứ tự này không? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận và đừng quên like video này để ủng hộ đội ngũ biên tập nhé. 4. Triệu Vân, Thường Sơn mãnh hổ, viên ngọc không tỉ vết. Trong mắt khán giả hiện đại, Triệu Tử Long thường là vị tướng được yêu thích nhất. Tại sao? Vì ông là sự kết hợp hoàn mỹ giữa lòng trung thành, sự tận tụy và khả năng chiến đấu bền bỉ. Bối cảnh, giữa vòng vây hàng vạn quân Tào tại Đàng Dương Trường Bản, một mình một ngựa siêu cứu ấu chúa. Đây là đoạn trường ca hào hùng nhất trong Tam Quốc diễn nghĩa. Sự thật lịch sử, dù trong chính sử, chính tích của Triệu Vân có phần khiêm nhường hơn so với tiểu thuyết, nhưng ông luôn được ghi nhận là một đại tướng quân có tư duy chính trị sắc bén, người duy nhất dám khuyên Lưu Bị không nên đánh Đông Ô để bảo toàn liên minh. 5. Mã Siêu, sức mạnh của loài hổ đất Tây Lương. Tào Tháo từng than rằng, thằng danh họ Mã không chết, ta không có đất chôn thây. Điều đó đủ thấy sự uy hiếp của Mã Siêu lớn đến thế nào. Diễn biến,
Trận đánh tại Đồng Quan, Mã Siêu suýt nữa đã lấy mạng Tào Tháo, khiến họ Tào phải cắt râu quấn áo để tháo chạy. Sức mạnh của Mã Siêu mang hơi thở của vùng biên thủy hoang dã, dũng mãnh và không thể ngăn cản. 6. Điển Vi, ác lai của phe Tào. Nói đến phe Ngụy, không thể không nhắc đến ác lai Điển Vi. Ông là hộ vệ trung thành nhất, người đã lấy thân mình làm lá chắn cho Tào Tháo tại Uyển Thành. Phân tích chiến thuật, Điển Vi không cần ngựa đẹp, không cần giáp quý, ông chiến đấu bằng sức mạnh cơ bắp thuần túy và một đôi song kích nặng trĩu. Cái chết của ông khi không có vũ khí trong tay vẫn đứng chặn cửa để chủ nhân chạy thoát là một trong những khoảnh khắc bi tráng nhất lịch sử. 7. Hứa Trử, hổ si nghinh chiến. Tiếp nối Điển Vi là Hứa Trử, nếu Điển Vi là lá chắn thì Hứa Trử là thanh kiếm hộ vệ. Trận đánh tiêu biểu, màn so tài cởi trần đánh nhau với Mã Siêu suốt 100 hiệp là minh chứng rõ nhất cho sức mạnh bền bỉ của vị tướng này. Chúng ta đã đi qua hơn một nửa danh sách, cục diện thiên hạ đang dần hiện ra qua từng đường đao, mũi giáo, nhưng liệu chỉ có sức mạnh cơ bắp mới làm nên một mãnh tướng? Chúng ta hãy cùng lật lại những trang sử để thấy rõ hơn những cái tên còn lại. 8. Hoàng Trung, gừng già càng cay. Lão tướng Hoàng Trung là minh chứng cho việc hào kiệt không đợi tuổi. Chính tích, tại trận Định Quân Sơn, ông đã chém bay đầu danh tướng Hạ Hầu Uyên, xoay chuyển hoàn toàn cục diện chiến trường Hán Trung. Khả năng thiện xạ của ông là độc nhất vô nhị trong hàng ngũ ngũ hổ tướng. 9. Trương Liêu, uy chấn Bến Tiêu Giao. Trương Liêu là vị tướng toàn tài nhất của phe Tào. Ông không chỉ giỏi võ mà còn là một nhà cầm quân lỗi lạc. Điểm nhấn, với 800 quân, Trương Liêu đã đánh tan 10 vạn quân của Tôn Quyền tại Hợp Phi. Đây là cái tên Trương Liêu khiến trẻ con Giang Đông nghe thấy không dám khóc đêm. Đây là sự kết hợp hoàn hảo giữa cái dũng của tướng và cái trí của soái. 10. Thái Sư Từ, cánh chim đầu đàn của Đông U. Cuối cùng, không thể thiếu đại diện của vùng sông nước Giang Đông, Thái Sư Từ với tài bắn tên xuất thần và trận đấu ngang tài ngang sức với tiểu bá vương Tôn Sách đã khẳng định vị thế mãnh tướng của mình. Tổng kết và bài học nhân sinh. Nhìn lại 10 vị mãnh tướng này, chúng ta thấy gì? Có người ra đi trong vinh quang, có người chết trong tức tưởi dưới tay tiểu nhân. Lịch sử không chỉ là những con số về quân lương hay đất đai, mà là những bài học về nhân tính. Sức mạnh của Lữ Bố không thắng được mưu kế, sự kiêu ngạo của Quan Vũ làm mất đi đại cục. Chỉ có sự kết hợp giữa tâm, tầm, tài mới có thể giúp một cá nhân tồn tại bền vững trong dòng thác của thời đại. Hơn 2.000 năm đã qua đi, bụi mờ lịch sử đã che lấp dấu chân ngựa chiến, nhưng tinh thần hào sảng, trọng nghĩa khinh tài của những mãnh tướng ấy vẫn luôn là nguồn cảm hứng bất tận cho hậu thế. Trường Giang cuồn cuộn chảy về đông, sóng vùi dập hết anh hùng. Sau tất cả, cái còn lại không phải là lãnh thổ họ chiếm được, mà là những giai thoại bất tử trong lòng người hâm mộ Tam Quốc. Kết, cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Tam Quốc luận chiến trong chuyên mục phân tích thập đại mãnh tướng hôm nay. Bạn nghĩ ai mới là người xứng đáng đứng đầu danh sách này? Đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình ra nhiều nội dung chất lượng hơn nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những cuộc luận chiến tiếp theo.